Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Sáng tạo Olympus. Hôm nay thì mình sẽ chia sẻ với các bạn về nội dung là cách để chúng ta tô màu. Bình thường các bạn sẽ tô, nếu như mà các bạn đang vẽ dưới dạng vector thì các bạn tô màu nó là chuyện bình thường. Nhưng ở đây là mình sẽ tô ở dưới dạng ảnh. Và cái ảnh thì nếu như ảnh chất lượng cao thì nó sẽ đơn giản hơn. Nhưng mà với những cái ảnh mà chất lượng thấp thì nó sẽ có một cái vấn đề. Mình sẽ giả sử với cái chiếc bánh pizza này, mình sẽ tô với cái mẫu giống như cái mẫu ở hình bên cạnh, và các cái mã màu mình đã trích xuất sẵn ra để cho chúng ta sẽ tiện lấy thôi. Có phải là bình thường các bạn khi mà các bạn tô màu là các bạn sẽ sử dụng cái lệnh là Magic Wand Tool, phím tắt là V kép, sau đó là các bạn sẽ chọn vùng chọn đúng không nào, sau đó các bạn sẽ tạo một cái layer mới là Ctrl Shift N này, mình sẽ để tên là tô màu chẳng hạn. Rồi, và các bạn sử dụng cái phím tắt là B là Brush đó, Brush Tool này, chọn đây, tăng size nó lên. Rồi, các bạn sẽ tô như vậy đúng không nào. Mình đang ví dụ thôi nhá. Các bạn zoom to lên, Ctrl D, mình xóa cái nhấp nháy đi. Khi mà các bạn tô với những cái hình ảnh chất lượng thấp thì các bạn sẽ thấy là nó bị cái viền trắng. Vậy thì chúng ta làm như thế nào để chúng ta có thể chọn được cái vùng nó sát nét của chúng ta hơn, nó không bị viền trắng nữa? Chúng ta sẽ làm như sau nhé. Sử dụng cái lệnh là Magic Wand Tool để các bạn chọn vùng chọn thì là đúng rồi. Nhưng mà các bạn phải thêm một cái bước nữa thì chúng ta sẽ làm được này. Các bạn sử dụng cái lệnh Select Modify Expand. Cái lệnh Expand Selection có nghĩa là các bạn sẽ nới thêm ra, ví dụ đang vùng chọn ở đây mà các bạn nới thêm ra độ khoảng 2 pixel thì cái đường vùng chọn này nó sẽ thêm ra 2 pixel nữa theo tất cả các chiều nha các bạn nhé. Đó, đấy là với hình ảnh chất lượng thấp. Còn với cái hình ảnh chất lượng cao thì thường là khi mà chúng ta chọn nó đã chuẩn rồi, ấn OK này, và các bạn thấy không, khi mình đã nới thêm 2 pixel thì cái vùng chọn của chúng ta nó sẽ không còn cái vùng trắng nữa. Và bây giờ mình sẽ tô thử nhá. Sử dụng cái lệnh Brush này, mình sẽ tô thử. Các bạn zoom to lên thì các bạn sẽ nhìn thấy là nó sẽ sát với các cái nét vẽ của chúng ta hơn rồi đúng không nào. Và đây cũng là một cái cách mà mình cũng rất là hay sử dụng. Rồi, và nội dung của mình cũng chỉ có như vậy thôi. Nếu như bạn nào yêu thích nội dung của bên mình thì các bạn hãy like, share và đăng ký kênh để ủng hộ bên mình nhé. Cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại các bạn vào những cái video lần sau nhé. Tạm biệt.